Cái máy này anh em gửi mình là báo là tình trạng là không có lo nha. Giờ mình sẽ thử như thế nào. Ban đầu mình thấy cái dắt lo này là không có gắn, mình gắn lại rồi cũng không có tiếng, nhưng mà nó tiếng xì xèo giống như của tại Thiên Biến vậy. Giờ mình phát hiện ra nè, đụng cái lại kêu chéo chéo chéo, nghe tiếng xèo giống như biến mà các bạn. Đó mà y chang luôn các bạn. Giờ mình sẽ mở lo rồi, nghe không, không nghe tiếng gì luôn các bạn. Hello, xin chào các bạn. Cảm ơn các bạn đã đến kênh Trọng Nhân Fit. Hôm nay mình mới nhận được cái máy HP model là 14S FQ1080AU nhé. Cái máy này tình trạng bị gì đây? Giờ mình thấy là cái máy này đã thay bàn phím rồi nè, phím là gõ là phập phìu nè các bạn, không được đồng đều nè. Quay gần cho các bạn coi, cái bạn nhìn kỹ nha, thụng xuống nè, thấy không, nó thụng nguyên vàng bàn phím luôn. Cái máy này anh em gửi mình là báo là tình trạng là không có lo nha. Giờ mình sẽ thử như thế nào. Ban đầu mình thấy cái dắt lo này là không có gắn, mình gắn lại rồi cũng không có tiếng, nhưng mà nó tiếng xì xèo giống như của tại Thiên Biến vậy. Giờ mình phát hiện ra nè, đụng cái lại kêu chéo chéo chéo, nghe tiếng xèo giống như biến mà các bạn. Đó mà y chang luôn các bạn. Giờ mình sẽ mở lo rồi, nghe không, không nghe tiếng gì luôn các bạn. Rồi giờ mình đụng đây nè, âm thanh lại bình thường, buông ra nè, về vô, nghe tiếng bình thường. Mở ra chỉ nghe tiếng xè thôi. Cái nguyên nhân cái máy này vì bị mất âm thanh là lý do là anh em thay bàn phím không có hàn những cái chân nhựa này kỹ nè, nó chạm vô cái men là mất tiếng, hơn là chỉ mất tiếng nha các bạn. Cái này mà lỡ nó vô CU chạm men CU luôn là xong luôn nha các bạn. Đấy, các bạn thay thế bàn phím tìm những cái nơi uy tín một chút xíu, hoặc là kêu thợ làm kỹ chút xíu. Bạn mà gõ bàn phím mà thấy mà phập phìu nè, là nhờ bên cái mà thay bàn phím cho các bạn á, làm lại cho các bạn, phải cho cứng mới được chứ không phập phìu gì được. Gõ vậy là phập phìu nó thủng xuống cái men, nó chạm cái men, thấy không các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tắt máy đi, mình sẽ tiến hành mình hàn lại cái chân đế bàn phím, tiến hành tháo máy nha các bạn. Đầu tiên là mình phải tháo cục pin ra, đây có ốc nè, mình tháo ra. Ở dưới đây có con ốc, tháo ra luôn. Tiến hành mình tháo cục pin lên, toàn bộ cáp đây mình tháo luôn, cáp phím nè, cáp bộ phụ bên đây, anten wifi tháo luôn, tháo M2 ra luôn nha. Tháo cáp chuột. Rồi đây là dắt lo nè, tháo ra luôn. Cáp màn hình tháo ra luôn, dắt nguồn. Sau khi mình đã tháo các cáp hết, bây giờ mình sẽ tháo ốc nha các bạn, gỡ toàn bộ cái bo ra luôn. Giờ mình sẽ gỡ bo ra, cái lo này còn con ốc tháo ra luôn. Rồi cái quạt mình lấy ra luôn nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình nhóm nhẹ cái men lên, xem còn ốc gì không, sao còn cứng cứng. Xong các bạn, mình đã lấy được cái men ra nhé. Đây nhé các bạn, đó các bạn coi nè, hàng nó hở như vậy nè, lấy gì không chạm chập vô men. Đáng lẽ ở đây có miếng keo nè, keo dán nè, nhưng mà sao anh em mà tháo thay bàn phím đã không có dán lại miếng keo bảo vệ men nè. Đáng lẽ mặt dưới của cái men cũng phải có keo bảo vệ, nhưng mà này không có gì hết nè, vậy nó dễ chạm chập men của khách lắm nha. Và bây giờ mình sẽ tiến hành mình hàn lại những cái khung nhựa, những cái chân nhựa này lại cho khách. Đó, đụng là gỡ ra không các bạn, lấy gì các bạn gõ không phập phìu. Rồi giờ mình sẽ gỡ ra mình làm lại cho hoàn chỉnh. Đối với này làm cho an toàn, mình phải tháo luôn cái bật của màn hình ra luôn. Đó, dạng ốc của bản lề màn hình nè. Mình dùng tay mình lặn cái bát bản lề lên, mình lấy nguyên cụm bàn phím ra thôi. Vậy xong nhé các bạn. Còn cái cụm màn hình này mình để sang một bên, em mở ra mình làm như ban đầu luôn các bạn ơi. Này con chuột nè, mình tháo ra luôn. Lấy con chuột ra luôn nè, mình lấy miếng nhôm này ra luôn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình hàn những cái chân nhựa phía trong của bàn phím nha các bạn, mình hàn cho nó cứng chắc luôn. Rồi đây mình dùng cái mũi hàn nhựa mình đây, chỗ nào thiếu nhựa thì mình thêm nhựa vào.
Sau khi mình đã hàn những cái chân nhựa của bàn phím nha các bạn, hàn xong bây giờ mình tới hàn cái miếng nhôm ở phía trên, mình cho miếng nhôm vào đúng vị trí nha. Chỉ kỹ cái cáp chuột là lỡ nó đứt một cái là hư phím của khách cái mình phiến mãi luôn. Đây xong. Đây, gì mới gọi là xong nè, để đúng vị trí nha các bạn. Rồi bắt đầu mình tiến hành mình hàn những cái chân nhựa này tiếp. Trong đây có bao nhiêu cái chân nhựa thì mình hàn hết nha các bạn. Rồi để không tốn thời gian cho các bạn, mình sẽ stop video tại đây. Rồi sau khi mình hàn xong mình sẽ quay tiếp tục cho các bạn xem. 3, 2, 1, go! Mất hết cũng gần 1 tiếng đồng hồ các bạn. Bây giờ mình hàn tất cả những cái chân nhựa lại hết nè. Chỗ nào thiếu nhựa thì mình thêm nhựa vô để cho nó chắc chắn và cứng cáp. Bây giờ mình sẽ lật qua đây xem thành quả của mình. Các bạn thấy không? Thấy rõ ràng như khác hơn ban đầu không? Bây giờ cái nút bàn phím này nó cao hơn nè. Nó đội đưa lên cao nè. Rồi bây giờ mình sẽ gõ thử cho các bạn coi nè. Hồi nãy mình nhấn cái số đây là F6, đây dài dài đây là sẽ thụng xuống. Giờ mình nhấn này không các bạn? Mình nhấn nút này, những cái nút khác nó không ảnh hưởng nha các bạn. Không có thụng không gì hết. Vậy là chắc cú ngon, ok, ngon lành đó các bạn ơi. Nếu cái này hàng không kỹ á thì các bạn đè nút ở đây xin để xem nó thụng cái miếng nhôm này, dây rảnh rảnh nó thụng đụng vô cái men, đã chạm men đó, như nãy là chạm nó chỉ xem thanh luôn rồi, mình đã làm luôn rồi đó, vậy thì còn đỡ. Lỡ chậm chập cái men CPU luôn, giống như bỏ cái máy luôn nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình làm cái miếng keo mình dán đây để bảo vệ cái men bo. Giờ mình sẽ gá cái men vô nè, mình coi vị trí nè, rồi thấy không các bạn. Rồi mình sẽ cắt một miếng keo bằng vị trí cái miếng men này để mình dán vô đây, ok nha các bạn. Dán cái mặt dưới đây cho nó an toàn hơn. Giờ mình lột keo mình dán vô luôn nhé các bạn. Xong nha các bạn. Giờ mình sẽ gắn lại con chuột cho khách. Quay bài này đúng chưa? Đúng rồi, giờ sẽ bắt ốc lại thôi. Tiến hành mình sẽ gắn main board vào, gắn lại dắt nguồn trước luôn. Xong ok nha các bạn, bắt ốc lại thôi. Giờ mình sẽ gắn cái bo này, nó đầu độc hãy nhớ các bạn, qua nút kết nguồn, gắn cái quạt vô luôn. Tiếp đến mình gắn M2 của khách vào luôn, cho cụm màn hình lên, bắt bản lề này vào đúng vị trí nha các bạn. Thì các màn hình là nằm theo cái đường này, sẵn gắn vô luôn đi. Các màn hình gắn phải kỹ các bạn, không được hở nha, hở là chạm chập hư con cáp này và men nha, phải thiệt là sát và đúng vị trí mới được. Rồi xong xuôi kiểm tra tốt, khóa ngàm lại, bật ngàm này xuống. Đây dây cáp anten wifi. Đấy, sau thì mình sẽ lòn lại như vậy. Đúng vị trí ấn xuống, cụp là lụm, hạ bắt băng lề xuống luôn, ok. Bắt ốc băng lề lại, bên đây cũng thế. Còn cái dắt lo nữa, gắn dắt lo vào. Bây giờ bắt đầu tiến hành mở máy thử nha các bạn. Rồi cũng y chang các bạn ơi, cũng xè xè luôn. Vậy là xong hoàn thiện nha các bạn. Đây cái dắt lo của khách nó bị lỗi rồi nên mình hàng trực tiếp vô mainboard luôn. Bây giờ mình sẽ bắt một bài nhạc mình hát thử nha.
Giờ tắt máy anh em, sẽ rút nguồn ra, phím USB. Giờ mình sẽ gáp lại thành một máy hoàn chỉnh để mình trả lại cho khách. Bây giờ mình sẽ gắn lại mặt đê và dặn ốc lại là xong nhé các bạn. Đó. Đây thêm một con ốc thì mình sẽ thêm một con ốc vào cho khách. Thế là xong. Dán lại cái miếng keo này lại cho khách. Vậy đã xong nha các bạn. Các bạn xem kênh của mình thấy có ích thì nhớ cho mình xin một like, còn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye.